Mời các bạn nghe ông già lãng tử, ca sĩ internet, cá bài ca giọng cổ, lời người hát âm. Nếu em là trạc dân quân, thì anh sẽ biến thành chàng tơ mà Trời khúc phượng cầu hoàng cho nỗi nhớ nếu em là mỹ nương vừa lầu son ngực khờ Thì anh nguyện treo đò Chở tiếng xa à, trường chi à. Nhưng em không phải là mỹ nương si tình yêu tiếng mà sao tim anh muốn quá thành chén ngọc mình bấm chàng thương ôm khối thường tự trên sông nước đa à, tình đừng nhỏ lời thương tâm mị nương ơi làm dở khối tuyệt tình anh yêu em không bầm bền trên sông nước mà có điều lý qua cầu nói nhẹ tim ta em đừng hỏi gì sao anh không hát bản tình ca dẫu trái tim anh giống là một kẻ đa tình bởi anh không muốn mình làm một trương chi bỏ lại một dòng sâm bên mông nổi nhớ đôi lúc mà muốn mình như một kẻ hát gặm hát mãi bên em mà già cuộc đời mỗi giọt máu con tim thành mỗi lời ca chàng chứ tình người và mỗi lời ca em mới phải là lời rất thật rung đậm đáy tâm hồn vào giác và trái tim ta lời tình ca đâu chỉ gắm già qua Lợi tình ca có chiến hào mưa bơm pháo dội lợi tình ca có máu hơi đầm đội con anh mặt ai chờ ai đợi nhớ thương ai góc phận mình hãy thương người xưa bạc phận thúy kiều ơi nhỏ mau mấy cung đàn kia bên hán dương phúc cao sơn lưu thủy ba nhà ơi sao đập dở đàn Nhỏ máu tim đau có phải tiếng đàn kia bởi lầm mu kẻ kha Sông nước Hán Dương vẫn khắc khi Ngài tải ngộ đàn vẫn còn đây mà người cú không còn những anh không làm ba nhà mà em cũng chẳng phải truy, kiều khóc phận mình kiều trời cũng bạc mệnh ba nhà đập đàn bởi giăng bạn tri ngâm ba nha cô đơn kiều nọ cũng cô đơn trương chi bạc số còn anh luôn diễm phu anh hát lời ca anh thành tiếng nhà quyền mãi bên nhau đi suốt cuộc đời em ơi tình của anh là tình người nghệ sĩ hát với cuộc đời và với khắp nẻo à, quê hương đất nước trăm miền chỉ một dạ sắc son chiều xưa làng ai bầm con qua đá đêm cà mau ai đàn bài giả cổ lời anh ca muôn thở dân chung tình nếu em là Trạc dân quân thì anh không trở thành chàng tứ mà trói khúc phương cầu hoàng cho nỗi nhớ riêng em lời anh ca là lời cho tất cả tình của anh là tình gửi cho đời